Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay tôi sẽ chơi con Zuka và chơi với một thanh niên mà không biết chơi con gì. Nhưng mà tôi chơi Zuka thì sẽ chơi con Zuka này để cho ăn. Ai thanh niên nào mà có thể solo với tôi thì có thể kèo với tôi vào một lúc khác. Rồi, bắt đầu vào trận đấu. Ok. Ui giời, thanh niên hôm nay tôi sẽ chơi với thanh niên mạnh. Vâng, thanh niên mạnh sẽ chơi ngộ không. Rất là oách. Ngộ không thì tôi chưa bao giờ đánh, nhưng mà tôi thử đánh xem mà. Ngộ không và Zuka là cũng là hai người có nội tại như nhau. Zuka thì là gấu trúc cung phu panda, ngộ không là tề thiên đại thánh. Hai con này đều có trong Tây Du Ký cả. Đấy. Ui giời. Đâm nào. Ui, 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 chạy. Ui giời. Ui giời, ui giời. Đi đâu rồi? Đấy, lắc mông. Ui, nào, chạy thể dục. Nào, chó. Này, mày chết con chó đấy. Con chó này. Chó, con chó. Mất dạy với tao mày. Mày tưởng mày là Tề Thiên Đại Thánh mày ăn được tao à? Mày ăn được tao à? Ê, mày tưởng mày là Tề Thiên Đại Thánh mày ăn được tao à? Tề Thiên Đại Thánh mày ăn được tao à? Mày chết rồi Mạnh ạ. Mày chỉ có chết thôi. Đấy, đánh bọn này chỉ cần đánh thương thôi nó đủ chết rồi. Rồi bây cho thanh niên mạnh ra đây à. Vào đây. Mày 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 chết à? Mày chết à? Hả? Thích chết à? Rồi. Tôi đã sát hại được thanh niên mạnh rồi. Thanh niên này nhiều lần là thích solo với tôi. Để xem mà thích trình độ solo nào. Đấy. Tôi hồi máu một cái này được. Tôi sẽ chơi kiểu trò trốn tìm. Ôi. Trốn tìm. Đánh trượt rồi, ulti trượt rồi. Mày ngồi mày ôm trụ à? Thằng Ngộ không này. Ngộ không. Tôi sẽ kiểu gì tôi nghĩ trận này tôi sẽ thắng. À. Này ngộ không à hả? Ngộ không á. Là thanh niên ngộ không vào đây. Bơi hết vào đây. Tôi quẩy nát tim luôn. Bơi hết vào đây. Bơi hết vào đây. Mày thích để chết à hả? Ngộ không kìa. Chết à? Là thanh niên này vào đây. Ăn một cái thốn. Chết.
Rồi thanh niên này sợ rồi, đứng trong trụ thôi. Rồi xong rồi, xong hai cái này rồi tôi sẽ đi mua đồ giáp thống khố. Thanh niên ngộ không, thích chết à? Thanh niên này thích chết. Cho chết một mạch. Đấy, trò này, trò bẩn bựa này tôi biết thừa. Mày làm gì ấy? Làm gì ấy? Mày làm gì ấy? Cho chết chú. Thanh niên này chơi cái trò bẩn bựa vãi. Cứ đứng trong trụ mà thanh niên này đánh. Rồi, cho thanh niên này đứng trong trụ. Ninh bắn nè. Đéo xí nhện. Mày thích chết à? Zuka đây, Zuka đây, Zuka đây, Zuka đây, Zuka đây. Chết. Rồi, tôi có giáp nên tôi không sợ, nên thanh niên này chết rồi. Trình đi mà đấu với tôi. Đây chính là trận kèo mà hay nhất đối với tôi. Thanh niên này lúc trước chơi Manok, còn đấu với tôi và Zuka. Chạy đuổi, chạy đuổi, chạy đuổi. Rồi, tôi có giáp nên tôi vẫn chẳng sao cả. Thanh niên này chết trò bẩn bựa. Chơi trò bẩn bựa đấy. Chơi trò bẩn bựa đấy. Chơi trò bẩn bựa đấy. Chơi trò bẩn bựa nào nè. Phang luôn. Mày chết à? Thích chết hả con? Thích chết hả con? Thích chết hả con? Tất nhiên Ngộ Không này nó có cái tuyệt chiêu người ta gọi là tàng hình bố thằng nào để biết. Kháng phép. Ra đây con. Con ngoan ra đây. Con ngoan ra đây. À đấy, đánh chưa rồi. Con ngoan. Con ngoan. Con ngoan, con ngoan, con ngoan, con. Xong. Trận tôi đã thắng rồi. Người win là tôi. Nếu như các bạn thấy hay ấy, thì hãy để cho tôi một lượt đăng ký và một lượt bình luận ở dưới, chia sẻ nữa để tôi có nhiều thời gian hơn để làm video cho các bạn. Tạm biệt, bye bye.